Xin mến chào quý cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay Vân sẽ chia sẻ đến với cô chú anh chị và các bạn cách mình nổ da heo ha. Thật ra là khi mà mình biết làm rồi á, thì mình thấy á, cái cách làm cũng rất là đơn giản. Nhưng lúc mà mình chưa biết làm á, trong từng cái công đoạn mình chỉ làm sai một chút xíu thôi, là khi mình nổ da heo ra, da heo nó không có nổ được ha. Để biết cách làm như thế nào thì xin mời quý cô chú anh chị và các bạn theo dõi video nha. Đây là nguyên liệu mà Vân đã chuẩn bị làm da heo nổ. Mình cần có 20g rượu, 30g giấm, 20g muối, 3g baking soda và một ít gừng mình cắt lát rồi đập dập ra nha. Còn đây là 600g da heo. Da heo khi mua về chúng ta sẽ rửa sạch nhiều lần với chanh và muối ha. Sau đó để ráo. Khi mua da heo thì chúng ta sẽ lựa chọn cái phần da heo ở phần lưng của con heo. Thì cái phần da đó nó không có quá mỏng. Khi chúng ta nổ thì nó dễ thành công hơn là cái phần da ở dưới bụng. Cũng như khi mua da thì chúng ta cũng nên chú ý là coi chừng mua nhầm da heo nái nha. Da heo nái thì nó rất là dày, cái thời gian mà mình luộc nó lâu lắm. Khi chúng ta nổ thì nó cũng không có dễ như là da heo thường. Nên là quý cô chú anh chị và các bạn mình lưu ý ha. Sau khi sơ chế da heo xong để ráo thì Vân có chuẩn bị ở đây là một nồi nước sôi, trong đây là khoảng 3 lít nước. Cho tất cả những cái gia vị đã chuẩn bị vào. Đây là baking soda nè, 3 lít nước thì mình cho khoảng 3g baking soda là được. Khi cho baking soda vào nước nóng thì nó sẽ phản ứng nổi bọt như thế này. Cho muối vào nè, và cuối cùng là cho gừng. Tất cả những nguyên liệu mà chúng ta cho vào nước thì công dụng là để tẩy trắng và khử mùi hôi của da heo nha. Cho tất cả da heo vào luộc đến khi nào mà quý cô chú anh chị và các bạn chúng ta lấy cái đũa mà mình xăm vào miếng da heo mà có thể lũng qua bên kia thì chúng ta lấy da heo ra. Trong quá trình luộc thì chúng ta sẽ đảo trở miếng da heo lên xuống ha, để cho nó chín đều. 2 tuần vừa qua Vân đã không ra được video mới á, vì là Vân cảm bệnh á, nên là bị tắc tiếng luôn, nên không có ra được video mới gửi đến quý cô chú anh chị và các bạn. Rất mong quý cô chú anh chị và các bạn thông cảm nha. Sau khi luộc da heo được 20 phút thì mình lấy cái đũa mình xăm thử nè. Nếu mà da heo đó đã mềm á và nó lũng qua bên kia thì mình sẽ gấp da heo ra và bỏ ngay vào thau nước đá lạnh nha quý cô chú anh chị. Khi da heo nguội thì mình vớt da heo ra, rửa lại nhiều lần với nước lạnh cho sạch á, rồi mình để da heo cho thật ráo. Như quý cô chú anh chị và các bạn thấy, da heo sau khi luộc và rửa sạch thì da heo rất là trắng và thơm. Nhưng ở trong miếng da heo thì vẫn còn sót lại rất là nhiều mỡ như thế này. Chúng ta sẽ dùng dao lạng bỏ sạch cái phần mỡ này ra và dùng dao cắt da heo thành những cái miếng nhỏ vừa ăn. Tùy theo quý cô chú anh chị và các bạn muốn cắt da heo mình to hoặc là nhỏ thì tùy theo ý thích của mình ha. Vân sẽ cắt miếng da heo dài khoảng 3cm và ngang khoảng 1cm hơn như thế này. Sau khi cắt da heo xong thì chúng ta sẽ có 2 cách để làm da heo khô. Một là mình có thể mang da heo đi phơi. 2 là quý cô chú anh chị và các bạn có thể sấy da heo bằng lò nướng hoặc là nồi chiên không dầu. Nhưng nếu quý cô chú anh chị và các bạn mang da heo đi sấy thì cho dù mình sấy ở lò nướng
hay mình sấy ở nồi chiên không dầu thì nhiệt độ Vân sẽ chia sẻ sau đây, nó vẫn không đổi nha. Hôm nay Vân sẽ sấy da heo ở nồi chiên không dầu. Chúng ta sẽ chỉnh nhiệt độ là ở 90 độ C trong vòng 60 phút. Nhưng đây là lần sấy đầu tiên chúng ta sẽ sấy da heo 4 lần như vậy. Còn nếu như trời nắng to thì quý cô chú anh chị và các bạn hãy phơi dùm cho Vân là 2 nắng rưỡi thì da heo mới đủ độ khô để chúng ta có thể nổ được nha. Sau khi hết thời gian của lần sấy thứ nhất thì chúng ta lấy da heo ra và đảo cho nó đều. Sau đó cho lại vào nồi chiên không dầu, nhấn nhiệt độ là 90 độ và thời gian là 60 phút trong lần sấy thứ hai. Cứ tiếp tục như vậy, chúng ta phải sấy đủ 4 lần nha quý cô chú anh chị và các bạn. Nếu da heo mình không đủ khô thì chúng ta sẽ không nổ được đâu nha. Và đây là da heo sau 4 lần Vân đã sấy nè. Da heo rất là khô luôn. Cách làm Vân chia sẻ hôm nay rất là đơn giản, không có cần xăm da hoặc là ngâm giấm, ngâm muối gì hết. Nhưng mà có những cái lưu ý nhỏ thì trong video Vân đã nói kỹ rồi đó. Quý cô chú anh chị và các bạn mình xem thì mình lưu ý nha. Bắt lên bếp một cái chảo thì Vân cho lượng dầu vào trong chảo tương đối nhiều. Cho dầu nhiều thì da heo nó mới nở, nó bung ra được ha. Khi dầu bắt đầu nóng thì chúng ta sẽ dùng đũa để kiểm tra độ nóng của dầu. Khi dầu đã đủ độ nóng cần thiết thì mình thấy ở đầu đũa nó sẽ sôi lăm tăm lên. Lúc đó mình sẽ cho vào đây là một muỗng cà phê muối, đảo đều lên. Muối sẽ giúp cho mình là lúc mà mình nổ da heo á, da heo nó sẽ đỡ văng ra ngoài nha. Khi dầu đã bắt đầu nóng sôi rồi thì chúng ta phải hạ lửa xuống. Thí dụ như là giờ bếp có 10 số thì mình phải hạ lửa xuống còn số thứ 3 thôi. Đừng có để dầu quá nóng. Khi mà dầu quá nóng thì chúng ta bỏ da heo vô, da heo sẽ bị chai và sẽ không có nổ ra. Khi bỏ da heo vào trong chảo dầu thì chúng ta sẽ dùng cái vá này mình đảo da heo liên tục như thế này. Mình đảo nhẹ thôi ha, để cho da heo nó được nổ đều. Như quý cô chú anh chị và các bạn thấy da heo nó đã nổ bung ra hết như thế này rồi ha. Nhưng mà khi da heo đã nổ bung hết thì chúng ta vẫn để da heo ở trong chảo dầu khoảng 4 đến 5 giây để cho da heo nở ra hoàn toàn. Rồi sau đó chúng ta mới vớt da heo ra. Mình cứ tiếp tục canh lửa nhỏ đều như vậy. Quý cô chú anh chị và các bạn lưu ý là canh lửa nhỏ đều, không để cho dầu quá sôi nha. Dầu quá nóng sẽ làm cho da heo bị chai, không có nổ được. Cứ tiếp tục để lửa đều như vậy, xong rồi cho da heo vào đảo đều thì da heo sẽ nổ ra. Nếu trong quá trình mà mình nổ da heo mình thấy dầu nóng quá, bắt đầu dầu bốc khói lên nghi ngút thì mình phải tắt lửa liền để cho giảm nhiệt độ của dầu xuống. Vân sẽ lót một vài miếng giấy thấm dầu ở phía dưới cái rổ để cho lấy bớt mỡ thừa ở trong da heo ra. Để món da heo nổ ăn được hấp dẫn hơn thì bây giờ Vân sẽ đi pha phần nước sốt. Chúng ta cần có 1/3 muỗng canh bột ngọt, 1 muỗng canh đường, 2 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng canh tương ớt và 1 muỗng canh ớt bột Việt Nam. Phần ớt bột thì quý cô chú anh chị và các bạn có thể gia giảm. Mình thích ăn cay thì có thể cho thêm, và nếu mà không thích ăn cay thì có thể gia giảm bớt đi ha. Khuấy đều cho gia vị hòa tan vào với nhau, sau đó chúng ta sẽ trộn phần gia vị này vào trong da heo mà mình đã nổ rồi.
Nếu chúng ta trộn gia vị vào trong da heo như thế này thì sẽ làm cho da heo ỉu. Vì thế sau khi trộn gia vị xong, chúng ta sẽ bỏ da heo vào trong nồi chiên không dầu và sấy một lần nữa nha quý cô chú anh chị và các bạn. Vân sẽ sấy da heo ở 90 độ trong vòng 15 phút thôi nha quý cô chú anh chị và các bạn. Nếu chúng ta sấy ở nhiệt độ cao và thời gian lâu thì da heo của mình sẽ bị cháy đó nha. Sau 15 phút sấy nè, da heo của mình rất thơm và giòn rợm luôn. Trong video hôm nay Vân đã chia sẻ đến cô chú anh chị và các bạn một món ăn rất là ngon, đó là da heo nổ, và cách làm cũng thật là đơn giản đúng không quý cô chú anh chị và các bạn. Da heo sau khi được làm xong thì nở bung giòn rụm, và đặc biệt là cái phần nước sốt mình đã áo trên da heo á, rất là vừa ăn. Mến chúc quý cô chú anh chị và các bạn làm thành công. Nếu có thắc mắc hoặc là trở ngại gì thì hãy để câu hỏi dưới phần bình luận, Vân sẽ hỗ trợ quý cô chú anh chị và các bạn làm món này đến khi nào thành công thì thôi ha. Còn bây giờ xin mến chào tạm biệt và xin hẹn gặp lại ở video sau vào thứ Sáu tuần tới.